Xin chào anh em, lại là tôi đây. Thể theo nguyện vọng của đông đảo anh em, ngày hôm nay dưới góc nhìn của người nghèo, tôi sẽ phân tích cốt truyện bẻ cong cốt truyện Little Nightmares. Clip không nhằm đả kích cộng đồng fan của Little Nightmares, tôi chỉ làm mang tính chất giải trí, mong các bạn đừng quá nghiêm túc và khắt khe. Hãy đón nhận nó với một tâm lý thoải mái. Nhắc nhở anh em thêm một chút, trong clip đôi khi sử dụng những câu từ khá là cấn đấy, cân nhắc trước khi xem nhá. Nào, bắt đầu thôi. Thông qua muôn vàn dẫn chứng thì chúng ta đều đang cho rằng Little Nightmares 2 là diễn biến trước khi bắt đầu Little Nightmares 1. Điều này thì tôi cũng đồng quan điểm. Đáng nói hơn, nhờ chơi lên mạch 2 phần trong 4 ngày, tôi đã nhìn thấu được cốt truyện của trò chơi mang lại. Ghê chưa? Tôi xin tóm tắt như sau. Mono, chàng trai có khả năng du hành thời gian dễ như cách người bình thường đi bộ, sử dụng kỹ năng đặc biệt của mình nhằm xoay chuyển càn khôn, thay đổi vận mệnh. Six, 9 tuổi. Tuy còn nhỏ nhưng Six đã biết được giá trị của đồng tiền, rời xa vòng tay của bố mẹ để tìm cách thay đổi cuộc sống thêm ấm no. Và một vài diễn viên phụ khác tôi không cần nhắc tới nhá. Câu chuyện bắt đầu trong một chuyến hành trình về quá khứ của Mono. Khi này anh chỉ đang là một cậu bé khoảng 10 đến 11 tuổi. Sợ bị đội tuần tra thời gian phát hiện nên Mono che giấu thân phận dưới một lớp mặt nạ kỳ quái. Trong chuyến hành trình, Mono đã gặp Six, một cô bé 9 tuổi nhưng đã có ý chí làm giàu. Hiểu ý nàng, chàng buông lời dụ dỗ. Em không hiểu thô lỗ chẳng nắm tay. Sau một thời gian dài theo đuổi và giải thích như đa cấp lùa gà, hứa hẹn đãi ngộ các thứ thì Mono đã có thể thuyết phục được Six đồng hành cùng mình. Nắm tay nhau cùng đi đây đi đó, chợt sóng gió khi có kẻ thứ ba. Đúng, trở ngại đầu tiên mà cả hai gặp phải chính là sự xuất hiện của một thành viên trong đội tuần tra thời gian. Và cũng không mất quá nhiều thời gian để cả hai có thể hạ gục được kẻ truy đuổi mình. Chiến công đầu đã thuộc về Mono và Six cũng đã có điểm hỗ trợ đầu tiên. Biết việc làm vừa xong là sai trái, thay vì đi đầu thú và tập học thuộc câu kính thưa hội đồng xét xử thì họ lại quyết định bỏ trốn. Lúc này, lệnh truy nã Mono và Six đang được lan truyền trên các trang mạng xã hội. Lênh đênh trên chiếc du thuyền được làm bằng cửa gỗ, họ đã nhanh chóng cập bến tới một thành phố kỳ quái. Chân ướt chân ráo tới nơi xa lạ, họ sẽ phải làm gì để duy trì cuộc sống đây? Cứ đi thẳng sẽ tìm thấy thành công, nếu mà không thì tìm đường khác. Và họ đã tới một trường học rộng lớn với đầy đủ tiện nghi. Mặc dù có chỗ ăn, chỗ ngủ, nhưng đây lại không phải là nơi mà lũ trẻ mơ ước. Học sinh trong này toàn là cậu ấm, cô chiêu, bố mẹ tống vào đây nhằm cải tạo nhân cách. Chúng chỉ chịu học khi bị ép buộc. Ngoài ra chỉ có phá phách và nghịch ngu như đu trên mái, đái nồi canh và hành bạn gái. Đỉnh cao là nghi vấn sử dụng chất kích thích khi có hình ảnh một cậu bạn còn đang lau đít đĩa. Vỏ quýt dày thì phải có móng tay nhọn. Để dạy dỗ cho lũ nghịch tử này thì giáo viên cũng không phải dạng vừa đâu. Tại đây, hai bạn nhỏ đã chạm trán cô giáo cổ dài, tiếp nhận thông tin truy nã đến từ đất liền. Cô không muốn Mono và Six làm hại tới các học sinh trong trường nên đã dùng mọi cách để đuổi chúng đi. Thật là một cô giáo tận tâm, yêu nghề và thương học sinh như con. Respect cô giáo cổ dài nhá. Diễn biến tiếp theo thì cũng không có gì đáng nói khi mà thông tin treo thưởng cho ai bắt được Mono và Six đã lan rộng. Khi hai bạn nhỏ đi vào trong một bệnh viện, thiếu một chút nữa thì bị bắt bởi bác sĩ trực ca đêm tại đây. Do tự vệ vượt quá giới hạn nên lại lỡ tay phối hợp thiêu sống vị bác sĩ này. Tiếp đến, Mono và Six đi sâu được vào trong thành phố. Lúc này thì thông tin liên quan đến hai bạn nhỏ đang là chủ đề nóng được mọi người quan tâm. Dễ dàng nhận thấy việc họ sẵn sàng theo dõi câu chuyện qua màn ảnh nhỏ bất cứ lúc nào rảnh. Nhờ vậy, Mono và Six lại không gặp nhiều nguy hiểm tại đây. Ai cũng nuôi hy vọng rằng mình sẽ là người lập chiến công, nhận thưởng nên cố tình dí sát mặt vào màn hình để ghi nhớ hình ảnh cho rõ ràng. Chớ trêu thay, quãng thời gian êm đẹp đó lại chẳng được bao lâu thì họ bị một thành viên trong tổ chức áo đen phát hiện. Các bạn có thể tìm hiểu thêm về tổ chức này thông qua bộ truyện tranh Thám tử lừng danh Conan. Do lúc này, tiền thưởng của Mono và Six đã vượt qua cả băng mũ rơm của Luffy nên việc có nhiều người săn đón họ từ khắp mọi nơi trên thế giới là điều hoàn toàn có thể. Cuộc chiến đấu với Thin Man thuộc tổ chức áo đen vô cùng cam go và quyết liệt. Mono đã không ít lần phải bỏ chạy thục mạng bởi tốc độ truy đuổi của hắn quá nhanh. Cuối cùng, nhờ vào may mắn thì Mono cũng chiến thắng được Thin Man thông qua trò chơi oẳn tù tì. Sau hàng tá chuyện như vậy, sức lực của Mono không còn nhiều nhưng cậu vẫn cố gắng tìm tới nơi mà Six bị giam giữ. Anh vượt qua chông gai để cứu người thì hờ hững nghịch đồ chơi. Mono thấy Six trong một căn phòng đầy đủ tiện nghi, lòng có chút hụt hẫng. Mặc dù Six đã bị tiêm một liều APTX 4869 nhưng may mắn không chết, cô lại trở nên to lớn và phồng phào như thiếu nữ. Không phải hình ảnh này.
Biết Mono giận mình, Xích có ý định nhường đồ chơi, Mono không chơi, Xích lại dỗ dành, Mono vẫn dỗi, Xích cố xin lỗi, Mono đập đồ chơi. Mâu thuẫn giữa hai người tăng lên đỉnh điểm, Xích không làm chủ được cảm xúc nên quyết định cho Mono một bài học. Trong khi đó, Mono lại cho thấy mình là đứa trẻ nhầy vô cùng, cứ thấy hộp nhạc của Xích ở đâu là đập bằng được. Thuốc hết tác dụng, Xích quay trở lại trạng thái nhỏ bé như cũ, biết với hình hài như này không ăn được Mono nên Xích xin làm hòa. Đúng vào thời khắc quyết định, họ lại bị một quái vật bầy nhầy gớm ghiếc tấn công. Lúc này cả hai sức tàn lực kiệt nên mạnh ai nấy chạy, hòng giải thoát cho bản thân. Đường thoát sập, dần lộ ra một hố sâu buộc lòng Mono phải nhảy. Ở phía bên kia, Xích đã đưa tay đón trước, đáng tiếc thay, đây là lần nắm tay cuối cùng của Mono và Xích khi cô bé bất ngờ rút tay lại thay vì việc kéo người bạn của mình lên. Kết thúc, Mono bị quái vật kia nuốt chửng và ngồi trên một chiếc ghế gặm nhấm nỗi đau. Thứ duy nhất an ủi cậu đó chính là chiến thắng Tin Man. Ở dưới này, làm gì có shopping mà mua đồ mới để mặc. Chính vì lý do đó, Mono chọn bộ đồ giống với Tin Man mặc cho thoải mái. Ai ngờ điều này làm cho người chơi hiểu lầm mình chính là Tin Man. Lại nói về Xích, sau cú buông tay Mono thì Xích dịch chuyển về thực tại. Cô có nhặt được một tờ rơi tuyển nhân viên dọn dẹp trên tàu The Mall. Và đây cũng chính là cái kết mở để mà chúng ta có Little Nightmare 1. Vừa rồi là phân tích cốt truyện for fun đến từ tôi. Hy vọng rằng không làm mất lòng ai nhé. Nếu như các bạn thấy hay thì hãy cho tôi một subscribe và một like. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau.